Hòa tan 10 gram đường vào 40 gram nước. Tính nồng độ phần trăm của dung dịch thu được. Bước đầu tiên em sẽ đi tính khối lượng của đường. Khối lượng chất tan. Khối lượng chất tan bây giờ là bằng khối lượng đường, là bằng 10 gram. Bước thứ hai em sẽ đi tính khối lượng của dung môi. Dung môi đây là nước, và bằng 40 gram. Dung dịch là sự đồng nhất giữa dung môi và chất tan, nghĩa là trong dung dịch sẽ gồm hai phần cộng lại, đó là chất tan cộng cho dung môi. Như vậy dung dịch chúng ta thu được bây giờ sẽ bằng khối lượng chất tan là 10 cộng khối lượng dung môi là nước bằng 40, và đây mình tính tổng là bằng 50 gram. Theo công thức về nồng độ phần trăm, nồng độ phần trăm của đường C100 bây giờ sẽ bằng gì? Sẽ bằng khối lượng chất tan chia khối lượng dung dịch nhân 100%. Đây, bằng M chất tan chia cho M dung dịch nhân cho 100%. Đá vào. Khối lượng chất tan đề cho là 10 gram. M dung dịch là 50 nhân 100% bằng 20%. Hai câu này